Hello các bạn ha, hôm nay mình lại tiếp tục làm món cơm chiên trâu cho gia đình mình ha, cả nhà dùng ha. Nè các bạn thấy không? Cơm khô nè, lạp xưởng nè, đậu nè, cà rốt nè. Mình đang xào cái phần này nè các bạn. Còn nước dùng của mình đây, 2 làm quả trứng gà, một chút nước mắm, nửa muỗng cà phê nước tương, miếng tiêu ha, miếng đường ngọt. Phần không thể thiếu đó là cơm. Một xíu gạo nãy mình đã chiên các bạn cho nó giòn. Các bạn mình xào trước nha các bạn. Nước mình để đây đi, mình bỏ vô, cho cơm vô các bạn ơi, cho nó mềm, cơm cho nó mềm. Mình xào mấy cái này vô hết ăn cho nó hòa quyện vào nhau cho nó thơm, cho nó ngon. Mình sẽ cho cơm vô. Wow, ngon quá, cơm mới nấu chín luôn. Nên mình làm một phần cơm chiên trâu khổng lồ. Món này ngon lắm, mấy em nhỏ nó mê lắm. Mình chiên về ăn ghiền luôn các bạn, cứ đòi làm hoài luôn á. Bởi vậy mình chiên nhiều lắm. Mình mới rủ nhỏ em út mình về nó ăn mà nó về không được, nó kêu mình chiên rễ cho nó một phần với. Ngon quá cho nên mình chiên hơi nhiều nha. Đó, nhiều được rồi các bạn ơi, nhiều rồi đó. Cái đó đi mình xông cháy nó quẹt. Xông cháy thôi. Mình đảo phần này lên cho nó đều. Mình chiên cái này là bỏ nó nhiều. Chủ yếu rau củ quả cho mấy em nhỏ nè. Đưa mình xào sơ cái đây mình cho cái phần nước mình các bạn mình chuẩn bị sẵn rồi. Cho vô rồi cơm nó sẽ bề ra, nó sẽ mềm mặt cơm. Nó không bị khô hột cơm. Đó, mình cho vào luôn các bạn ơi. Ấy lên nó sẽ đều ra thôi. Đảo lên. Đó, cơm nó sẽ đều, bỏ thì mình bỏ nước vô mình xào cơm nó sẽ bề ra. Trứng mình bỏ cái nước như vậy đó, nó đều với cái nước nó hòa quyện với cơm, làm cho hộp cơm mình nó xốp. Còn đây là một chút xíu gạo mình đã chiên rồi các bạn, bỏ vô cái này một hồi mình ăn trúng nó giòn giòn rất là ngon. Cho vô luôn. Cái này là bỏ nhiều hết rồi ha. Chả lụa với sữa với cơm khô nhiều. Cơm thì thấy cơm ít. Bạn thấy không? Cẳng cánh. Cơm mình các bạn về ra ha. Xốp hộp cơm. Cái màu nó hơi có độ vàng vàng nè, hộp cơm mình nó có độ vàng nè các bạn thấy không? Cơm viên châu nhiều sắc. Để mình nêm thử miếng vào đây có vừa ăn. Vừa ăn rồi, ngon rồi. Trúng hột gạo nó giòn giòn. Các bạn thôi mình ăn trúng thử cái hột gạo này cái nó giòn hột gạo vàng vàng này. Nó giòn gụ rồi các bạn. Ngon. Cho Tứ ơi. Chị Tứ ơi. Đợt bữa hổm mình đi ở nhà hàng mình ăn cơm chiên không có bằng ở nhà mình chiên, thật sự là nó vậy đó các bạn. Ở nhà mình chiên nó ngon lắm. Giờ mình hộp cơm, trúng hộp cơm nó giòn cực.
Thơm. Thơm đúng rồi. Rồi vậy đưa cái đó Tư. À. Chút nữa đây ha. Cho nó tăng hộp cơm để xíu. Ngon quá. Rồi đầu tư thử miếng nữa. Thử dọn gục. Trứng một gạo nè. Thấy không? Ngon. Ngon ha. Ngon ở ngoài rồi. Hết sảy. Ồ, bốc khói. Món ăn Việt Nam đang bốc khói các bạn ơi. Wow. Mấy em nhỏ nó đang chờ đợi cơm viên châu rồi các bạn ơi. Nó thấy nó mê quá nó ngồi đợi kìa. Đó mình cho ra mâm nha, mình lên bàn nha. Đây, tắt cơm. Wow. Wow. Ngon quá các bạn ơi. Hết luôn không Tư? Mấy đứa nhỏ nó đi, mấy đứa nhỏ thấy cơm nó mê quá ngồi đợi rồi. Wow. Mời các bạn lên dùng cơm. Mấy em nhỏ nó nghe nó cơm chiên châu rồi nó mê lắm, nó ngồi nó canh sẵn rồi đó. Đây, món ăn này của các em yêu thích đã tới đây. Xin mời. Yeah, thấy không các bạn? Yeah. Với một chén liền thấy không? Món này là ngon lắm, hào cơm lắm. Đây, mời ông ngoại lên ăn cơm. Đây, bới chân đứa chén rồi mình Tư. Còn đây là canh đuôi heo cầm cải bó xôi với sườn non. Cái này sườn non kho các bạn ơi. Cơm, mời cả nhà cùng ăn cơm chiên châu với gia đình nha. Áo hả? Con có áo. Có. Ngon không ngoại? Ngon quá. Giòn lắm, ngon lắm Tuyết. Còn chén phải không? Đây, bé Ngọc xin một chén nữa đây. Thả một chén nữa ha. Ồ, anh Tiết mê quá, chưa kịp thay đồ nữa, mê quá rồi. Đấy, Thảo ăn 5 cục wow. Mặn hay không? Kệ nó ngon, nó ăn mà mẹ. Kệ nó thích nó ngon thì nó. Bà ăn này ngon quá, ăn 4-5 cục rồi đó. Đó, thấy không? Đó. Em ghi chưa? Cho em ghi múc miếng này kìa. Đó. Rồi mà Hải Ngọc ăn, nè đâu Hải Ngọc ăn thử có ngon không, ăn cho mẹ coi coi. Đi ăn cục ngon con. Ngon không? Ngon không? Nè. Ngon quá các bạn ơi. Ngon. Mời cả nhà nha, ăn cơm nha. Mời cả nhà ăn nữa này các bạn. Nè, ăn mẹ ơi. Đâu mẹ thử miếng rồi có ngon không? Ngon bằng nhà hàng ở ngoài bữa hổm mình ăn không? Con làm là phải ngon hơn rồi. Rồi mẹ ăn thử miếng rồi mẹ. Coi coi có giòn gụp luôn, ngon lắm. Cái này ông vua sành ăn. Cơm ơi, chiên châu á. Thử không không? Ngon quá, giòn không nghe bé nữa. Thiệt ngon. Mẹ nói thiệt ngon. Ngon hết mẹ ha, giòn ngon ha. Ngoài kia làm không ngon bằng mình. Mời cả nhà ăn cơm trưa nha. Ok, xin mời các bạn trở lại với việc mình và chúng ta cùng nhau đến với ban đầu thứ hai. Mẹ mình nói chung là ít ăn lắm, mà chỉ món cơm này thì mẹ mình rất là thích, cho nên mình thường xuyên làm món cơm viên châu này. Bởi vì các bạn thấy thường mẹ mình ít có lên bàn, chỉ có cha mình hay lên bàn ăn thôi, mà món cơm thì mẹ mình rất là thích. Ồ, Hằng đi ăn hết luôn, xin chén nữa kìa ngoại. Wow. Ồ vậy đó hả? Con giỏi quá nè ngoại. Trời ơi, anh ghi hết chén là thêm chén nữa, nít nó mê lắm các bạn ơi, cái gì ngon mà nó sang nhiều.
Chén con nóng quá hả? Bye bye, chào tạm biệt các bạn.